thế giới quanh ta nè. Lưu bút ngày xưa, cuốn sổ nhỏ cất cả một thời thanh xuân. Có những thứ ngày còn trẻ chẳng mấy ai xem trọng, đến khi lớn lên lại trở thành báu vật. Một chiếc vé xem phim cũ, một tấm ảnh đã úa màu, một chiếc khăn quàng bạc màu theo năm tháng, hay một cuốn lưu bút đã ngã vàng. Đó không chỉ là vài trang giấy, mà là nơi cất giữ cả một quãng đời. Ngày ấy, chưa có điện thoại thông minh, chưa có mạng xã hội, chưa có những dòng trạng thái, chưa có video ngắn. Muốn nhắn một điều gì, phải cầm bút viết. Muốn lưu giữ một người, phải xin chữ ký. Muốn nhớ về một tập thể, phải giữ thật kỹ cuốn lưu bút của mình. Với thế hệ 7X, lưu bút là một báu vật. Đó là cuốn sổ được truyền từ bàn này sang bàn khác. Ai cầm trên tay cũng nâng niu, sợ làm rách, sợ lem mực, sợ viết không hay. Có người ngồi cả buổi chỉ để nghĩ xem nên viết gì. Có người chép một bài thơ, có người viết vài câu ngắn ngủi, có người chỉ vẽ một bông hoa nhỏ. Nhưng tất cả đều xuất phát từ sự chân thành. Nhiều bạn còn ép vào giữa trang giấy một cánh phượng đỏ, một chiếc lá bàn hay vài cánh hoa đã khô, để nhiều năm sau mở lại, những kỷ niệm vẫn còn nằm nguyên trong từng trang giấy. Đến thế hệ 8X, lưu bút vẫn là món quà quý nhất trước ngày chia tay. Mực tím vẫn còn, chữ viết vẫn nắn nót, nhưng bắt đầu xuất hiện nhiều câu nói vui, những bài hát được chép kín cả trang, những câu thơ tự sáng tác, những lời chúc tưởng như rất ngây ngô, lại khiến người ta rưng rưng khi đọc lại sau hàng chục năm. Có người còn xịt một chút nước hoa lên cuốn sổ, để nhiều năm sau, chỉ cần mở ra là cả mùi hương của tuổi học trò ùa về. Ngày ấy, viết lưu bút không phải để khoe chữ đẹp, mà vì sợ sau này không còn gặp nhau nữa. Có người viết xong, đọc đi đọc lại rất nhiều lần, sợ thiếu một lời chúc, sợ quên một điều muốn nói. Có những câu lúc viết chỉ thấy bình thường, đến nhiều năm sau lại khiến khóe mắt cay cay. Rồi đến thế hệ 9X, lưu bút bắt đầu nhiều màu sắc hơn. Không chỉ có chữ, mà còn có hình vẽ, có sticker, có những tấm ảnh nhỏ được dán vào, có những dòng chữ ký kín cả cuốn sổ. Có người còn mang lưu bút đi khắp trường, xin chữ ký của thầy cô, bạn bè, các anh chị khóa trên, chỉ vì sợ sau này không còn cơ hội gặp lại. Những trang giấy ngày ấy không hề hoàn hảo, có nét chữ nghiêng, có nét chữ tròn, có chỗ lem mực, có chỗ gạch xóa, có trang còn dính nước mắt vì vừa viết vừa khóc. Ngày chia tay, ai cũng cố cười, nhưng rồi rất nhiều người vẫn bật khóc. Khóc vì biết sau cánh cổng trường ấy, cuộc đời sẽ không còn như trước. Đến thế hệ 10X, lưu bút giấy dần ít đi, thay vào đó là Facebook, Instagram, TikTok, Zalo, album ảnh, video kỷ hiếu. Lời chúc được gửi qua tin nhắn, kỷ niệm được lưu trong điện thoại, ảnh được lưu trên đám mây. Mọi thứ hiện đại hơn, nhanh hơn, tiện hơn, nhưng cũng có điều gì đó khác đi. Ngày xưa, một dòng lưu bút phải ngồi suy nghĩ rất lâu mới viết. Ngày nay, một lời chúc có thể sao chép rồi gửi cho rất nhiều người. Ngày xưa, muốn xem lại lưu bút, phải mở từng trang giấy, nhìn từng nét chữ, sờ từng dấu mực. Ngày nay, chỉ cần vuốt màn hình, hàng nghìn bức ảnh sẽ hiện ra, nhưng cảm giác dường như không còn giống nữa. Có lẽ, điều quý giá nhất của lưu bút không nằm ở cuốn sổ, mà nằm ở khoảng thời gian nó được viết. Đó là lúc ai cũng còn rất trẻ, ai cũng tin rằng tình bạn sẽ mãi mãi không đổi. Ai cũng hẹn sau này nhất định sẽ gặp lại, sẽ cùng ngồi uống cà phê, sẽ cùng kể chuyện ngày xưa, sẽ cùng đưa con về thăm trường cũ. Nhưng cuộc sống vốn không như lời hẹn. Có người đi rất xa, có người lập gia đình, có người bận công việc, có người mất liên lạc, có người từ đó
không còn gặp lại thêm một lần nào nữa. Nhiều năm sau, vô tình mở lại cuốn lưu bút cũ. Có những cái tên đã rất lâu không nghe nhắc đến. Có những nét chữ vẫn còn nguyên như ngày hôm qua. Có những lời chúc ngày ấy đọc thấy bình thường, bây giờ đọc lại mới hiểu hết ý nghĩa. Có người từng viết, hy vọng sau này chúng ta vẫn là bạn. Có người viết, đừng quên mình nhé. Có người viết, mong cậu luôn hạnh phúc. Những câu chữ đơn giản ấy đã vượt qua rất nhiều năm tháng, trong khi chính người viết có thể đã đi rất xa. Lưu bút giống như một cỗ máy thời gian, chỉ cần mở ra là cả tuổi học trò hiện về. Tiếng trống trường, tiếng ve mùa hạ, mùi phấn trắng, chiếc áo đồng phục, ghế đá sân trường, cây phượng đỏ và những gương mặt năm ấy bỗng hiện lên rõ ràng như mới hôm qua. Có những người đến khi ngoài 40 tuổi, ngoài 50 tuổi vẫn cất kỹ cuốn lưu bút trong ngăn tủ, không phải vì nó có giá trị vật chất, mà vì trong đó có một phần thanh xuân không thể mua lại. Có cả những người đã không còn trên đời, nhưng nét chữ vẫn còn, lời chúc vẫn còn, chữ ký vẫn còn, như thể họ chưa từng rời đi. Lẽ chăng đó là điều kỳ diệu nhất của lưu bút. Nó giữ lại những điều mà thời gian không thể giữ, giữ lại một nét chữ, giữ lại một tính cách, giữ lại một tuổi trẻ, giữ lại một tập thể và giữ lại một phiên bản rất hồn nhiên của chính mình. Mỗi thế hệ đều có cách lưu giữ thanh xuân khác nhau. 7X có cuốn sổ ép đầy cánh phượng đỏ, 8X có những trang giấy thơm mùi mực tím, 9X có những cuốn lưu bút đầy hình vẽ và chữ ký, 10X có những video kỷ hiếu và album trên mạng xã hội. Hình thức có thể khác, nhưng cảm xúc thì chưa bao giờ thay đổi. Bởi ai cũng từng có một mái trường để nhớ, một lớp học để thương, một nhóm bạn để tiếc, một người để thầm thích và một cuốn lưu bút để sau rất nhiều năm, mỗi lần mở ra lại thấy cả một bầu trời thanh xuân đang mỉm cười với mình. Rồi sẽ đến một ngày, những bức ảnh trong điện thoại có thể bị xóa, những tài khoản mạng xã hội có thể không còn dùng nữa, những đoạn chat sẽ dần trôi vào quên lãng. Nhưng cảm giác cầm trên tay một cuốn lưu bút cũ, lật từng trang giấy đã ngả màu, nhìn từng nét chữ quen thuộc, vẫn là điều mà không một công nghệ nào có thể thay thế. Bởi lưu bút chưa bao giờ chỉ là một cuốn sổ, đó là nơi cất giữ tiếng cười, những lời hứa, những giọt nước mắt, những rung động đầu đời và cả một bầu trời thanh xuân đã đi qua, nhưng sẽ không bao giờ cũ trong ký ức của mỗi người. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.